Xin được chào mừng toàn thể quý vị đã quay trở lại với kênh tại Last Series House Channel. Hôm nay ngày 13 tháng 10, tôi Nguyễn Thanh Tài sẽ được đồng hành cùng với quý vị trong buổi điểm tin ngày hôm nay. Và chúng ta có một số tin tức như sau. Walmart thông báo di dời cái chuỗi cung ứng toàn cầu ra khỏi Trung Quốc và chuyển sang Ấn Độ. Bản tin thứ hai, Cục Thú y chưa có bằng chứng để khẳng định động vật Covid-19 lây nhiễm từ người sang người trong cái vụ mà giết chết 15 con chó tại tỉnh Cà Mau. Bản tin thứ ba là biểu tình nổ ra khắp cái nước Ý về cái quy định tiêm chủng bắt buộc của Tổng thống. Và bản tin cuối cùng của chúng tôi hôm nay, Anh cáo buộc Nga ăn cắp cái công thức vaccine AstraZeneca cho Sputnik V. Walmart thông báo mảng cung ứng toàn cầu của họ đã rút khỏi Trung Quốc và chuyển sang Ấn Độ. Tập đoàn bán lẻ khổng lồ của Mỹ là Walmart ngày 9 tháng 10 thông báo sẽ rút các hoạt động kinh doanh cung ứng toàn cầu, hỗ trợ nhà cung cấp khỏi Trung Quốc và chuyển sang Ấn Độ. Quyết định có hiệu lực kể từ ngày ban hành. Theo báo cáo của Lu Media, Walmart đã gia nhập thị trường Trung Quốc từ năm 1996 và hiện có hai cái hệ thống kinh doanh lớn là Walmart Store và Sam's Club. Nhưng trong 4 năm, từ năm 2016 đến năm 2020, Walmart đã đóng cửa 80 cái cửa hàng ở Trung Quốc. Theo dữ liệu từ Hiệp hội Nhượng quyền và chuỗi cửa hàng Trung Quốc, tính đến cuối năm 2019, Walmart có 442 cửa hàng tại Trung Quốc. Tổng số cửa hàng hầu như là không tăng trong 6 năm và tốc độ tăng trưởng của doanh số bán hàng tại cùng một cái cửa hàng cũng không cải thiện. Chuyên gia truyền thông có chương trình mang tên Tầm nhìn Trương Lâm cho rằng sự phát triển của Walmart ở Trung Quốc là không tốt. Thứ nhất, có quá nhiều hàng giả ở Trung Quốc và chi phí để mà Walmart xác định hàng giả là quá cao. Thứ hai, các trung tâm mua sắm lớn như là Walmart được xây dựng ở vùng ngoại ô và không có xe buýt ở những nơi này ở Trung Quốc. Do Walmart không biết cách tặng quà và mua chuộc những người có liên quan nên những cái nơi này sau vài năm đã không thông thoáng, lưu lượng hành khách ít nên dẫn đến việc thua lỗ. Hiện tại, Walmart bắt đầu cái công việc di dời. Walmart hứa hẹn rằng sẽ lấy nguồn từ Ấn Độ trị giá 10 tỷ đô la Mỹ. Hiện tại, ngày càng nhiều cái công ty nước ngoài chuyển ra khỏi Trung Quốc. Vào tháng 9, công ty Samsung Heavy Industries của Hàn Quốc đã đóng cửa nhà máy đóng tàu Ninh Ba và rút khỏi Trung Quốc. Nhà máy LCD thuộc sở hữu của Nhật Bản cũng thông báo đóng cửa nhà máy Tô Châu vào cuối năm nay. Trước đó, 1.700 cái công ty Nhật Bản đã nộp đơn xin trợ cấp di dời để rút khỏi Trung Quốc. Gần 80% dây chuyền sản xuất của các công ty của Mỹ đã rút khỏi Trung Quốc và 85% các công ty Bắc Á đã rời đi. Năm ngoái, Covid-19 hoành hành khắp thế giới, tác động đến nền kinh tế của toàn cầu. Trung Quốc đã chi phối khá là nhiều chuỗi cung ứng sản phẩm y tế, phòng chống dịch vụ. Chính phủ nhiều nước nhận thấy không thể đưa toàn bộ cái chuỗi công nghiệp vào Trung Quốc và phải cơ cấu lại cái chuỗi công nghiệp, nên các nước này đã liên tiếp đưa ra các chính sách khuyến khích và giúp cho các công ty chuyển về nước. Chính phủ Nhật Bản vào tháng 4 năm ngoái đã thông báo họ rằng sẽ đầu tư 2,2 tỷ đô la để mà hỗ trợ các công ty của Nhật Bản quay trở lại Nhật Bản hoặc chuyển đến các khu vực khác của châu Á như là Đông Nam Á. Chính quyền của ông Trump ở Hoa Kỳ tuyên bố rằng nếu các doanh nhân Hoa Kỳ rút khỏi Trung Quốc để về Hoa Kỳ, chính phủ sẽ trả ra toàn bộ chi phí di chuyển của họ để mà hỗ trợ các công ty Hoa Kỳ muốn rời khỏi Trung Quốc. Ngoài ra, chính phủ Hoa Kỳ cũng cấm các công ty quan trọng như là công nghiệp, quân sự và điều trị y tế đặt nhà máy ở Trung Quốc. Liên quan tới cái vụ việc 15 chú chó đã bị thiêu chết